Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Mùa Tết sắp tới, nên hôm nay Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh tổ của Nguy Hoa, vừa mềm dẻo, vừa béo, vừa thơm. Với cách làm này, bánh luôn mềm dẻo dù để tủ lạnh, và đặc biệt màu bánh rất đẹp mà không cần phải hấp lâu. Dù bánh rất mềm dẻo, nhưng mà khi mình cắt dao thì không bị dính. Khi ăn, bánh không bị dai và không bị dính răng. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ nấu phần nước đường. Hana sử dụng 135g đường cát và 20g nước. Mình sẽ lắc đều và nấu ở lửa vừa cho tới khi đường có màu nâu nhạt thì hạ lửa nhỏ. Khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn đừng khuấy kẻo bị lại đường. Mình chỉ cần lâu lâu lắc đều son là được. Trong lúc nấu nước đường, cô bác, anh chị và các bạn nhớ nấu sẵn 135g nước sôi. Khi đường có màu nâu đậm hơn thì mình sẽ tắt lửa và bắt son đường ra khỏi bếp. Cô bác, anh chị và các bạn đừng để trên bếp làm, vì như vậy rất nguy hiểm, có thể đường bắn vô tay. Mình sẽ cho hết son nước sôi mình nấu sẵn vào, lắc đều. Cho son nước đường trở lại bếp, nấu ở lửa vừa và nhỏ, cho thêm 100g đường thốt nốt vào, nấu cho tới khi đường tan. Mình sử dụng đường cát để thắng màu đường, vì làm như vậy mình thắng nước đường có màu sẽ chính xác hơn. Khi đường thốt nốt đã tan hoàn toàn thì mình cho vào 223g nước cốt dừa và 1/4 muỗng cà phê muối, khuấy đều rồi tắt bếp. Vì Hana quên cho muối nên một chút Hana cho sau. Sau đó mình sẽ để cho son nước đường thật là nguội. Để bánh có hương vị thơm ngon hơn, Hana sử dụng thêm 25g gừng. Sau khi gọt vỏ và rửa thật sạch thì mình sẽ cắt và đem đi giã cho thật là nhuyễn. Thêm vào 75g nước nóng, khuấy đều và mình cũng để nguội phần nước gừng này. Sau khi các nguyên liệu đã sẵn sàng, mình sẽ đi pha bột. Hana sử dụng bột nếp 276g và 70g bột tàng mì. Bột tàng mì giúp bánh được mềm dẻo, để tủ lạnh không bị cứng. Nước đường sau khi để thật nguội thì mình sẽ cân lại. Hana cân được 504g. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không đủ thì mình có thể thêm nước vào cho đủ. Cho từ từ phần nước đường vào bột, mình sẽ vừa cho vừa khuấy. Cô bác, anh chị và các bạn đừng cho một lần, bột bị lỏng. Mình sẽ trộn bột bằng cách khuấy bột từ phía dưới lên thì rất là dễ để bột hòa quyện. Đôi lúc có những từ Hana không biết diễn tả, cô bác có thể nhìn vào cách Hana làm để mà mình dễ dàng thành công. Vì tiếng Anh Hana chưa biết, còn tiếng Việt thì sắp quên rồi. Bột sau khi mình khuấy sẽ có dạng sọt giống như Hana đang làm. Để bánh được mềm mịn hơn thì mình sẽ thêm vào 1,5 muỗng canh dầu ăn. Cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ khuấy đều cho tới khi phần dầu và phần bột thật là hòa quyện.
Tiếp tục, mình sẽ chắc hết phần nước gừng vào, trộn đều. Để giúp bánh có màu đẹp hơn mà không cần phải hấp lâu, Hana sử dụng thêm 1/4 muỗng cà phê hắc xì dầu. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không thích, mình có thể bỏ qua. Hắc xì dầu khi cho vào bánh không ảnh hưởng tới mùi vị của bánh, bánh vẫn rất là thơm ngon. Cuối cùng, mình sẽ quét một lớp dầu chống dính cho khuôn. Để bánh được lấy ra dễ dàng hơn, Hana lót thêm một miếng giấy nến ở đáy khuôn. Trước khi cho bột vào khuôn, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều bột lên và lọc bột qua rây cho mịn. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ dỡ khuôn bột lên và đập xuống vài lần giúp tan bọt khí để bánh được mịn màng hơn. Và che một lớp giấy bạc trên mặt khuôn, tránh bị nước nhiễu vào. Trong lúc trộn bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một xửng nước sôi. Sau khi nước sôi, mình sẽ cho khuôn bánh lên hấp ở lửa vừa khoảng 30 phút. Sau 30 phút, hạ lửa vừa và nhỏ hấp thêm khoảng 1 tiếng, tùy theo khuôn lớn hay nhỏ, hoặc cho tới khi cô bác, anh chị và các bạn dùng tăm xăm thử. Bột không dính vào tăm là bánh chín. Mình sẽ tắt bếp, lấy bánh ra và để cho thật nguội. Nếu cô bác, anh chị và các bạn cho thêm một ít hắc xì dầu thì sẽ có màu bánh đẹp giống như của Hana đang làm. Nếu mình không cho thì màu bánh sẽ trắng hơn. Khi bánh nguội hoàn toàn thì mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn một cách rất là dễ dàng. Gỡ bỏ lớp giấy nến. Bánh sau khi để nguội vô cùng mềm dẻo, có màu sắc bắt mắt và đặc biệt không quá ngọt. Mùi vị rất là thơm ngon. Nhưng mà Hana thấy ăn ngon nhất là mình để tủ lạnh qua đêm. Mình có thể ăn liền hoặc là chiên lên cũng rất là ngon. Lần tới Hana sẽ chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách chiên bánh tổ ăn rất là đặc biệt. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Và đây là bánh của Hana để tủ lạnh sau một đêm. Vì ngon quá, hôm qua đã ăn bớt một phần. Cô bác, anh chị và các bạn có thể thấy bánh rất là mềm dẻo. Mình cắt dao rất là dễ dàng, không bị dính. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba.